Chu Nguyên Chương được xem như là một trong những hoàng đế vĩ đại nhất của Trung Quốc nhờ cái công trạng to lớn đối với đất nước, nhưng cũng bị chê trách vì sự hà khắc tàn bạo độc đoán, sát hại hàng loạt những công thần khai quốc trong thời gian nắm quyền và đối xử tàn nhẫn với các phi tần và vợ của bề tôi. Ở phần trước, chúng ta đã tìm hiểu những câu chuyện ly kỳ về xuất thân của Chu Nguyên Chương, và hôm nay chúng ta sẽ tiếp tục với chủ đề Chu Nguyên Chương, bạo quân tàn độc. Sau khi xưng đế không lâu, Chu Nguyên Chương ngày càng trở nên đa nghi, độc đoán, luôn lo sợ mình bị hãm hại phản bội. Ông đã xuống tay tàn nhẫn giết hàng loạt công thần, lão tướng và họ hàng của họ, và rồi trở thành vị vua giết nhiều công thần nhất trong lịch sử phong kiến Trung Quốc. Theo Minh Sử, năm Hồng Vũ thứ 13, Minh Thái Tổ Chu Nguyên Chương dùng tội danh tự quyền xây dựng phe phái, đã giết thừa tướng Hồ Duy Dung, rồi thâu tóm toàn bộ quyền lực vào tay một mình hoàng đế, xóa bỏ chế độ tể tướng vốn tồn tại 1.500 năm ở Trung Quốc. Thấy Thái tử Chu Tiêu bản chất trung hậu nhu nhược, không thể trấn áp được các công thần, Chu Nguyên Chương tiếp tục thanh lọc, dùng tội danh mưu đồ làm phản để giết một lượng lớn các công thần, lão tướng khác như Lý Thiện Trường, Lục Trọng Đình, Đường Thắng Tông. Gia quyến của những công thần bị giết cũng không thể tránh được tội chết. Những công lao to lớn của Chu Nguyên Chương đối với lịch sử và xã tắc thời bấy giờ là không thể phủ nhận, nhưng nếu lấy tố chất đạo đức ra để bàn thì ông thực sự là một vị vua hạ đẳng. Theo các sử liệu ghi lại, Chu Nguyên Chương và Mã Hoàng hậu có tình cảm rất sâu đậm, cả hai đều dành cho nhau sự tôn trọng. Tuy nhiên, vị hoàng đế khai sáng nhà Minh này vẫn có tam cung lục viện với 42 phi tần, chưa kể đến các quý nhân, chiêu nghi và tiệp dư khác. Mặc dù vậy, chỉ có 2 trong số 42 phi tần của Chu Nguyên Chương được an táng tử tế, số còn lại thì bị bức tới chết rồi tùy tán. Trong thời phong kiến ngày xưa, tính mạng của người phụ nữ thật rẻ rúng, và trong mắt Chu Nguyên Chương, điều đó còn được thấy rõ nét hơn. Ông ta cho rằng đàn bà bị đàn ông chà đạp là lẽ thường tình, và chính vì lẽ đó mà ông đối xử rất tàn nhẫn với phụ nữ. Một khi Chu Nguyên Chương nghi ngờ vị phi tần nào không chung thủy, thì dù chẳng có bất kỳ chứng cứ, bằng chứng nào, thì vị phi tần đó cũng sẽ có kết cục vô cùng thảm khốc. Theo quy định của Chu Nguyên Chương, những phi tần một lòng hai dạ sẽ bị dùng hình phạt thiết quần, một cái váy bằng sắt hay đai trinh tiết thời xưa. Để thực hiện hình phạt này, các phi tần được coi là bất trung sẽ phải mặc một cái váy bằng sắt, rồi nung cháy đỏ trên lửa, khiến da thịt phạm nhân bị nung chín đau đớn đến chết. Không chỉ vậy, ngay cả những người có thai với Chu Nguyên Chương nhưng nếu không sinh đủ ngày đủ tháng, cũng sẽ bị ông kết tội tư thông với kẻ khác và ban chết. Năm Hồng Vũ thứ 14, người ta phát hiện trên con sông chạy ngang qua hậu cung Minh Triều có một thi thể trẻ con. Sau khi nghe tin này, Chu Nguyên Chương nổi trận lôi đình, nhất quyết cho rằng một phi tần nào đó đã vụng trộm sau lưng ông. Suy đi tính lại vài ngày, Chu Nguyên Chương một mực cho rằng Hồ Xuân Phi chính là tác giả của thi thể trẻ con trôi trên sông, nên đã sai người giết bà. Tuy nhiên, điều đáng buồn cười là khi đó vị phi tần này đã ngoài 50, về cơ bản rất khó có con. Không chỉ đối xử tàn ác với những người phụ nữ của mình, vị vua họ Chu cũng xử tệ với cả những người không thuộc về mình. Theo sử sách ghi lại, vào một năm Chu Nguyên Chương đích thân cầm quân ra trận, trong dòng tộc có một người cháu trai muốn lấy lòng vua, nên liền dâng tặng cho ông một mỹ nữ. Lúc này, Chu Nguyên Chương nói rằng thiên hạ còn chưa bình định, không nên gần đàn bà. Bởi theo quan điểm thời xưa, nếu trong doanh trại có đàn bà hay quan hệ với đàn bà trước khi xuất chinh thì trận chiến đó chắc chắn sẽ thất bại. Thông thường, nếu không có nhu cầu, Chu Nguyên Chương có thể trả lại hoặc để cô gái kia đi, nhưng ông ta không nỡ lòng xử đơn giản như vậy. Khi đó Chu Nguyên Chương đã sai người đưa mỹ nữ kia đi xử tử. Dưới trướng Chu Nguyên Chương có một vị tướng tên là Thường Ngộ Xuân, không có con trai nói giỏi. Như một cách ban thưởng cho người có công, Chu Nguyên Chương đã tặng cho bề tôi vài cung nữ. Vợ của vị công thần ghen tức nên tìm cách đưa người trả về cung. Biết chuyện, Chu Nguyên Chương đã khiến bà chết không toàn thây. Vợ của danh tướng Từ Đạt cũng có kết cục bi thảm không kém. Trong một lần nói chuyện với Mã Hoàng hậu vì lão oán than, khen hoàng hậu sung sướng hơn mình, người phụ nữ đó cũng mất mạng vì bị vua cho rằng là có dạ tâm. Tương truyền Thổ Hàn Vi khi còn đi khất thực, do nạn đói hoành hành, Chu Nguyên Chương thường xuyên phải nhịn đói vì cả ngày không xin được miếng ăn nào. Thậm chí có lần 3 ngày ông không xin nổi một miếng ăn. Do quá đói, ông lả đi, nằm ở giữa đường.
May mắn, một bà lão đi ngang qua thấy thương tình, liền đưa ông về nhà. Bà lão lấy miếng đậu phụ duy nhất còn sót lại trong nhà và một nhúm rau cùng chút cơm thừa nấu cho Chu Nguyên Chương. Chu Nguyên Chương ăn xong tỉnh táo lại, tinh thần cũng phấn chấn hơn. Ông bèn hỏi bà lão xem vừa nãy bà cho mình ăn cái gì. Bà lão đã nói đùa rằng đấy là canh trân châu phỉ thúy bạch ngọc. Sau này khi đã trở thành hoàng đế, một lần Chu Nguyên Chương ốm nặng, các món ngon nhất trong thiên hạ cũng không vừa miệng ông lại nhớ đến món canh trân châu phỉ thúy bạch ngọc từng được bà lão nấu ăn cho ngày xưa. Chu Nguyên Chương vội sai đầu bếp hoàng gia nấu món canh này, nhưng người này không biết cách nấu, khiến ông tức giận nên phải chết. Sau đó, Chu Nguyên Chương tiếp tục yêu cầu đầu bếp từ quê nhà nấu món canh này. Người đầu bếp này rất thông minh, hiểu được xuất thân nghèo khó của Chu Nguyên Chương nên đã dùng cải trắng làm trân châu, rau chân vịt làm phỉ thúy, đậu phụ làm bạch ngọc, nước hầm xương cá để nấu món canh trân châu phỉ thúy bạch ngọc dâng lên cho hoàng đế. Chu Nguyên Chương ăn thấy ngon, giống vì món canh ngày xưa bà lão nấu cho ông, bèn ra lệnh ban thưởng hậu hĩnh cho đầu bếp.